Tôi chưa bao giờ nghĩ qua sẽ bị nhốt trong thang máy với sát nhân. Sau khi làm xong ca đêm về nhà, thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Thời khắc khi cửa thang máy đóng lại, tôi nhận được một tin nhắn. Cẩn thận, trong thang máy có kẻ giết người. Tôi nhìn 5 người còn lại trong thang máy. Đột nhiên thang máy rơi rất nhanh. Sau đó dừng lại. Cô gái đứng ở chỗ cửa không ngừng nhấn nút mở cửa. Thang máy không có phản ứng, lại nhấn nút khẩn cấp. Tìm thấy cũng không có phản ứng. Sau đó cô ấy điên cuồng đập vào cửa thang máy. Đứa trẻ bên cạnh bị hành động của cô ấy bị dọa tới phát khóc, chạy vào lòng bà. Bên trái tôi là một người đàn ông mặc vesti. Ban đầu anh ta đeo một cặp kính gọng đen. Do động lực của thang máy rơi xuống đã làm kính của anh ta rơi xuống đất. Trong lúc hoảng loạn không biết đã bị ai dẫm nát. Bên phải là một cậu bé ăn mặc như một sinh viên đại học. Cậu ta đeo ba lô màu đen, đứng trong một góc không hề động đậy. Tôi nhớ là vừa rồi trên màn hình thang máy hiển thị tầng 30. Sau đó, đèn trong thang máy nhấp nháy 2 lần, đột nhiên rơi nhanh xuống. Mọi người đều không kịp phản ứng. Đèn trong thang máy đã tắt hẳn rồi. Chỉ còn một đèn khẩn cấp nhỏ, phát ra ánh sáng chẳng yếu ớt. Điện thoại của mọi người có tín hiệu không? Mau gọi cảnh sát đi. Sinh viên đại học hoàn hồn lại và nói. Mấy người khác mới lấy điện thoại ra, gọi điện thoại cầu cứu. Mà tôi nhìn chằm chằm vào tin nhắn cuối cùng trong điện thoại, rơi vào trầm tư. Cẩn thận, có kẻ sát nhân trong thang máy. Một vài từ đơn giản, đủ để mọi người sợ hãi. Tin nhắn là từ một số lạ gửi đến 1 giây sau khi tôi bước vào thang máy. Nhưng bây giờ, điện thoại của tất cả chúng tôi đều không có sóng. Tôi đứng ở góc khuất nhất, âm thầm quan sát tất cả em. Trong thang máy có tất cả 6 người. Chị gái trang điểm có gu ăn mặc là Tiểu Châu. Cô ấy là Sito Jimmer, bé trai hơn 4 tuổi. Đi cùng với em ấy là bà của em ấy. Đại thúc mặc vesti thì ở tầng 32. Mọi người đều gọi anh ta là Cường ca. Cậu bé bên cạnh tôi vừa tốt nghiệp đại học, chuẩn bị thực tập. Cậu ấy sống cùng tầng với Cường ca, tên là Tiểu Hổ, mà tôi vừa mới chuyển đến khu chung cư này. Ở trên tầng thượng, tôi đã từng gặp họ trước đây, nhưng không quen. Tôi nhìn bọn họ như người mất hồn. Trong này thật sự có kẻ sát nhân sao? Nhưng bây giờ tôi không có thời gian để suy nghĩ, phải ra ngoài trước đã. Điện thoại của tôi không có sóng. Còn mọi người thì sao? Mấy người khác lặng lẽ nhìn vào điện thoại, thần sắc bất an không rõ. Nhưng tôi biết họ cũng nhận được tin nhắn đó. Lại còn tội phạm giết người. Chương trình thực tế à? Thật là chán. Tiểu Châu không nhịn được mà nói. Nói xong cô ấy liền ở trong thang máy nhìn khắp nơi. Để tôi tìm camera ẩn. Mắt của đại thúc mặc vesti mất kính nên không nhìn thúc thấy ấy cầm điện thoại cho sát vào mắt. Sau khi đôi mắt tập trung đọc, khuôn mặt thúc ấy hiện lên vẻ mặt sợ hãi. Các người là sát nhân. Bà lão đứng bên cạnh liếc thúc ấy một cái. Những người khác phản ứng cũng tương tự. Mọi người chỉ coi như là một câu nói lừa đảo, không để ý. Điện thoại qua mọi người có tín hiệu không? Tiêu Hồ hỏi. Của tôi không có. Của tôi cũng vậy. Tình huống gì vậy? Chủ nhà đã gửi thông báo vào sáng nay, nói đường dây giám sát bị cháy, cần phải sửa camera giám sát. Không nói là sửa thang máy, cho nên giám sát cũng hỏng rồi. Tiểu Châu ngẩng đầu nhìn camera giám sát trên nóc thang máy. Chẳng lẽ thật sự có kẻ sát nhân? Mọi người cãi nhau trong thang máy. Lúc này Tiểu Hộ sốt ruột đi đến cửa thang máy, muốn tay không phá cửa, thấy đã mở ra một khe hở nhỏ. Tôi nhanh chóng ngăn cậu ấy lại. Mau dừng tay. Cậu có biết chúng ta đang ở tầng mấy không? Cậu cưỡng cầu mở cửa. Nhỡ như ở tầng 10, vừa mở cửa đã rơi xuống rồi thì sao? Nghe tôi nói vậy, cậu ấy mới dừng lại. Bất kể là ở tầng nào, cưỡng cầu mở cửa không phải là hành động khôn ngoan. Cách an toàn nhất bây giờ là ở trong thang máy. Lúc này cậu bé ngừng khóc. Vừa rồi thang máy rơi với tốc độ quá nhanh, đã làm cho kẹo mút của cậu bé rơi xuống đất. Cậu bé ấy ngồi xổm xuống nhặt kẹo mút, nhưng đột nhiên chỉ vào chiếc ba lô đen phía sau Tiểu Hổ, cười lên hi hi. Bà nội có kem, kem tan rồi, biến thành nước rồi. Mọi người nhìn theo ngón tay của cậu ta xuống. Tiểu Hổ dựa vào tường thang máy, ba lô màu đen trên lưng cậu ấy đang nhỏ từng chút nước màu đỏ thẫm chảy xuống thang máy, tích thành một vũng nước màu đỏ trên mặt đất. Trong khi đó, đồng thời, một mùi tanh hôi bốc lên, lặng lẽ phân tán ra trong thang máy. Mùi này hòa lẫn với mùi nước hoa của Tiểu Châu. Tôi cảm thấy có chút buồn nôn, không khí có chút kỳ lạ. Mọi người nhìn chằm chằm vào chất lỏng màu đỏ thẫm đó, đang ngầm hiểu nên không nói gì. Ngay lúc này, trong đầu lập tức hiện ra là tin nhắn kia. Có kẻ giết người trong thang máy. Đại thẩm vội vàng kéo cậu bé đến bên cạnh. Tôi cũng lặng lẽ lùi lại một bước. Cường ca đem cặp tài liệu chắn trước mặt. Vậy nồi, trong ba lô của cậu chứa cái gì vậy? Tại sao lại nhiều mếu như vậy? Trong thang máy im lặng không một tiếng động. Mọi người đều đang chờ câu trả lời của Tiểu Hổ. Chất lỏng màu đỏ trong túi cộng với mùi mếu nồng nặc, thật khó để người khác không tưởng tượng. Tiểu Hổ vội vàng khua tay. Không, mọi người hiểu lầm rồi. Trong túi là miếng bít tết tôi mua. Đây không phải là trong thang máy, không kịp về nhà, nó đã tự giã đông rồi, nên mếu đã chảy ra sao? Cường ca đang trong trạng thái phòng thủ.
Tôi không tin, cậu mở ra cho mọi người xem. Tiểu Châu nói, thật là nhát gan, ai giết người mà giấu trong cặp sách chứ? Một nơi nhỏ như vậy để giấu đâu sao? Vừa nói xong, cô ấy dường như nhận ra mình đã nói sai. Cô ấy càng nói càng cảm thấy kinh khủng, nói đến phía sau trực tiếp không còn nói gì nữa. Cô ấy dựa vào Châu Cường. Tôi thấy Cường ca nói đúng. Mở ra xem trước đi, không phải thật sự là đầu đấy chứ? Dựa vào đâu phải cho mấy người xem. Không ngờ Tiểu Hổ lại từ chối yêu cầu của chúng tôi. Trong túi tôi còn một số đồ cá nhân nữa. Các người đang xâm phạm quyền riêng tư của người khác. Sự từ chối của cậu ấy nằm ngoài dự đoán của mọi người. Nếu đó thực sự chỉ là bít tết Dã Đông, tại sao không cho chúng tôi xem? Dù sao tôi cũng không phải là sát nhân. Các người còn tin nhắn đó là thật à? Đó là một tin nhắn lừa đảo. Không thể phía sau còn có một địa chỉ của trang web sao? Tin nhắn lừa đảo đều làm theo cách này. Nếu nhấp vào link đó, số tiền trong tài khoản sẽ bị hack mất. Tiểu Hổ nói đúng. Đúng thật là có một đường link trang web ở dưới. Nhưng bây giờ không ai có thể vào trang web đó. Nghe Tiểu Hổ nói vậy, mọi người thư giãn một chút. Nhưng tầm nhìn của tôi chưa từng rời khỏi chiếc ba lô đen của cậu ấy. Tôi rất tò mò về những gì trong túi đó. Thang máy bị hỏng hơn 2 tiếng rồi. Bên ngoài không có động tĩnh gì. Dường như không ai phát hiện ra chúng tôi bị kẹt bên trong. Tiểu Hổ mặc dù giải thích rất thẳng thắn, nhưng mọi người vẫn đề phòng cậu ấy. Đại thẩm ôm theo đứa cháu chen chúc đứng về phía tôi. Thân hình khỏe mạnh Cường ca, trông có vẻ mang tới cảm giác an toàn. Cường ca cầm chiếc cặp màu đen trên tay che lên ngực. Tôi cũng âm thầm cầm chìa khóa trong túi. Đó là thứ duy nhất tôi có thể tự vệ. Trong thang máy rất im lặng. Lúc này, đèn khẩn cấp của thang máy nhấp nháy 2 lần. Sau lần thứ 3, một tiếng bùm, đèn đã tắt hoàn toàn. Con người sợ hãi khi ở trong bóng tối. Nhịp tim cũng sẽ tăng lên. Nhịp tim tôi tăng lên gấp 2 lần bình thường. Tin nhắn đó và mùi mếu này liên kết lại, làm cho cảm xúc của mọi người đạt đến cực điểm. Đột nhiên mất điện, làm cho mọi người quên lấy điện thoại ra để soi sáng. Không biết đã qua bao lâu, cuối cùng cũng có người nhớ ra điện thoại còn có chức năng đèn pin. Một ánh sáng rọi ra. Tiểu Châu mở điện thoại ra. Cường ca phàn nàn, chủ nhà chết tiệt, mỗi năm thu nhiều tiền như vậy, thang máy bị hỏng hơn 2 tiếng rồi, sao vẫn chưa đến sửa? Anh ấy nhón chân lên đập mấy cái vào đèn báo động. Cũng không biết đập được bao lâu, đèn cuối cùng cũng sáng rồi. Tôi dụi mắt để thích ứng với ánh sáng. Lúc này tôi lại cảm thấy bên cạnh có người đang dựa vào. Tôi quay đầu lại nhìn, người dựa trên người tôi là vị đại thẩm. Thẩm ấy ngồi trên mặt đất dựa vào chân tôi. Tôi di chuyển chân một chút, không ngờ thẩm ấy lại trực tiếp ngã xuống đất. Nhìn kỹ hơn, phía sau thẩm ấy là một vũng máu lớn. Bao của cậu bé chót rồi. Ngay trong thang máy, động mạch chủ của thẩm ấy đã bị kết đứt. Hai mắt mất hồn, nhìn vào một điểm, mắt mở to mang theo vẻ sợ hãi. Nhưng rõ ràng thẩm ấy luôn ở bên cạnh tôi. Thẩm ấy một chút động đậy phản kháng cũng không có. Tôi sợ quá, đầu óc trống rỗng. Cậu bé bên cạnh vẫn chưa biết tình hình. Sau khi tôi phản ứng lại, tôi nhanh chóng kéo đứa bé vào lòng. Tiểu Châu sợ đến mức run lên. Tiểu Hổ cũng toàn thân run rẩy đứng tại chỗ. Khi đèn khẩn cấp tắt, tôi vào cậu ta gần đại thẩm nhất. Hắn run rẩy. Những giọt mồ hôi cỡ hạt đậu từ trán anh ta rơi xuống. Không phải tôi mà là do bà ấy không cẩn thận. Là bà ấy muốn cướp túi của tôi. Tôi không cố ý. Tôi chỉ đưa tay đẩy bà ấy một cái thôi. Không phải tôi. Cậu ấy kịch liệt phủ nhận. Cậu chính là cố ý. Cậu là rớt bà ấy. Là cậu gần bà ấy nhất. Cường ca gằn giọng nói. Mắt thúc ấy đỏ lên như phát điên vậy. Tôi đã nói là không phải tôi. Mẹ nhà anh, đừng có mà nói bừa. Cường ca kích động, đẩy Tiểu Hổ một cái. Cậu bị điên thật à? Sáng sớm tôi vừa hay thấy cậu và bà ấy cãi nhau ở dưới hoa viên. Không ngờ bây giờ cậu lại rớt bà ấy thật à? Trong ba lô của cậu ta nhất định vẫn còn hung khí. Tiểu Châu phản ứng lại, nhanh chóng hợp tác với Cường ca đoạt lấy ba lô màu đen. Thân hình gầy yếu của Tiểu Hổ không phải là đối thủ của Cường ca. Lục trong túi của cậu ta xem, chắc chắn trong túi của cậu ta có hung khí gây án. Tôi không dám mở. Cô mở đi. Tiểu Châu dúi ba lô lên người tôi. Tôi nhìn chiếc ba lô đẫm máu, nhịn nôn rồi từ từ mở khóa ra. Vừa mới mở ra, một mùi hôi thối bốc lên. Tôi cầm đáy ba lô dốc xuống, đổ hết những gì bên trong ra. Nhưng sau khi đổ ra, mọi người đều chết lặng. Bên trong là vật gì đó đen xì xì. Không phải bò bít tết hay gel, mà là một con mèo đen bị mổ bụng. Mèo con đang trong tình trạng phân hủy. Ban đầu nó được đóng gói vào trong túi na lan, nhưng sự va chạm của thang máy nên nó đã bị rơi ra. Nếu cũng vì thế mà chảy ra ba lô. Đây là thứ mà Tiểu Hổ không cho chúng tôi xem. Hóa ra cậu ta có thói quen ngược đãi động vật. Tiểu Châu không nhịn được, vừa mắng vừa nôn khan. Cường ca tìm trên người cậu ta. Tôi lục soát rồi không có gì. Xem trong túi còn có gì nữa không. Tôi cố nén buồn nôn, tiếp tục đổ đồ trong ba lô ra. Khi mọi thứ xuất hiện trước mặt mọi người, chúng tôi phát hiện trong ba lô không có bất cứ thứ gì có thể cắt đứt động mạch chủ của đại thẩm. Mèo con bị mổ bụng, một cái túi na lan, một túi giấy vệ sinh dính đầy mếu, một bộ sạc điện thoại. Ngoài những thứ này thì không còn gì khác. Không phải tôi, không phải tôi không rớt người. Vừa tối đen,
Tôi cảm thấy có người muốn cướp ba lô của tôi. Tôi vung tay một cái, ai mà biết được là bà ấy chốt đâu. Tôi chỉ dám giết những con vật nhỏ đó thôi. Sao tôi dám giết người? Tiểu hộ hung hăng nhìn chằm chằm vào Cường ca. Tôi thấy anh mới là kẻ giết người ấy. Đừng tưởng tôi không biết anh đã giết vợ anh. Không phải, chắc là cô gái tóc xoăn vợ cũ của anh. 3 ngày trước tôi thấy cô ấy vào nhà anh. Hai người cãi nhau trong nhà. Nhưng đột nhiên không thấy tiếng nữa. Sau đó tôi đã không nhìn thấy vợ cũ của anh nữa. Tầm 2 đến 3 giờ đêm ngày hôm sau, tôi thấy anh lén lút kéo một chiếc vali màu đỏ. Tôi nghĩ trong đó là vợ cũ của anh đúng không? Nghe cậu ta nói như vậy, Châu Cường sửng sốt. Cậu nói nhảm cái gì vậy? Vợ cũ của tôi đúng là đã cãi nhau với tôi, nhưng sau đó chúng tôi lại làm hòa rồi. Ngày hôm sau vốn dĩ cô ấy phải đi. Kết quả là nửa đêm bị sốt cao. Chỉ đơn giản là ở lại nhà tôi nghỉ ngơi. Cậu bị điên mà. Những gì tôi nói đều là sự thật. Camera giám sát ở cửa nhà tôi đều ghi lại được. Mọi người đừng tin lời cậu ta. Cậu ta đang nói nhảm. Đưa tôi cắp dây sạc. Buộc tay cậu ta vào trước khi tin cậu ta. Người tiếp theo chết chính là các người. Nhìn những mảnh kính vỡ trên mặt đất xem. Anh ta bị cận thị, mắt bị vỡ nhưng lại có thể nhìn rõ mọi thứ. Vậy chỉ có thể nói đeo kính là đang ngụy trang. Và mảnh kính vỡ đó chính là hung khí. Cái quái gì vậy? Mắt tôi còn chưa đến 3 độ. Mắt kính vỡ rồi, đương nhiên vẫn có thể nhìn thấy. Cường ca bị chọc giận, một quyền ấm ngất Tiểu Hổ. Cường ca thở dài một hơi, nhưng đúng là có tiếng len keng, một mảnh thủy tinh dính đầy máu trượt ra khỏi túi của anh ấy. Mọi người đều đổ dồn mắt lên mảnh kính đó. Tiểu Châu cũng nhìn thấy. Cô ấy run rẩy hỏi Cường ca: chuyện gì vậy? Lời nói của cô ấy đầy sợ hãi. Cường ca, oan có đầu nợ có chủ. Chắc chắn là anh có lời khó nói đúng không? Khi chúng ta ra ngoài được thì hãy giải thích rõ ràng với cảnh sát. Hợp tác điều tra, sẽ không có án tử hình đâu. Ra ngoài hai chúng tôi sẽ nói là anh tự vệ được không? Dù sao camera trong thang máy cũng hỏng rồi. Chúng ta sẽ bảo bà già ấy là do bản thân không cẩn thận ngã vào mảnh kính đó mà chết. Nói xong cô ấy dùng tay lay tôi. Tôi nhanh chóng phối hợp. Tôi nghĩ Cường ca không phải là hung thủ. Nếu có thì vừa rồi anh ấy đã trực tiếp giết Tiểu Hổ rồi. Nhưng anh ấy không có. Chúng ta không thể kết luận chỉ bằng vài lời của Tiểu Hổ. Cường ca là kẻ giết người. Nghe tôi nói vậy, Cường ca thở dài. Cuối cùng cũng có người hiểu chuyện. Làm sao có thể là tôi? Mảnh kính đó rõ ràng chính là cậu ta nhân lúc tôi không chú ý đã lén bỏ vào túi tôi. Anh ấy nhặt tất cả các mảnh vỡ trên mặt đất lên, ném vào cặp sách của Tiểu Hổ. Sau đó nói, trong tay tôi không có cái gì cả. Bây giờ các cô yên tâm rồi chứ? Bây giờ nhân lúc cậu ta ngất xỉu này trói luôn cậu ta lại, lấy dây sạc của cậu ấy mang qua đây. Như vậy khi cậu ta tỉnh lại cũng không có gì nguy hiểm. Không ngờ tin nhắn đó là thật. Trong thang máy đúng là có sát nhân thật. Cậu ta ngược đáy động vậy, chắc chắn cũng giết người. Tiểu Châu liếc nhìn dòng chữ viết trên cáp sạc. Cô ấy cố nén cơn buồn nôn lại, mất rất nhiều công sức để tách cáp sạc ra khỏi nội tạng. Vừa giao qua, lúc này đèn sáng nhấp nháy 2 lần, cuối cùng lại mất điện. Nói triệt để hỏng luôn, thang máy lại rơi vào bóng tối. Thật đen đủi. Lời chửi thề của Cường ca nói nhì nhì trong cổ. Một âm thanh kỳ lạ vang lên. Bên kia thang máy không có động tĩnh, mùi khó chịu đó trở nên càng nồng hơn. Một linh cảm không tốt hiện lên trong lòng tôi. Tôi nhanh chóng rút điện thoại ra, soi đèn vào Cường ca. Đèn dọi vào chỗ Cường ca toàn thân đều là mếu. Âm thanh kỳ lạ đó là từ cổ họng anh ấy phát ra. Cổ họng anh ấy bị kết, nếu chảy ra từ vết thương. Trông anh ấy rất đau đớn. Hai tay vô lực dí vào vết thương, nhưng làm sao cũng không ngăn được mếu chảy ra. Tiểu Châu hét lên. Cô ấy lùi vào góc chỉ vào Tiểu Hổ. Là cậu ta đã giết Cường ca. Cậu ta căn bản không hề ngất xỉu. Cậu ta giả vờ đó. Tôi vừa thấy ngón tay cậu ta cử động. Lời nói vừa xong, Tiểu Hổ vốn nằm ở dưới đất từ từ bắt đầu đứng lên từ vũng mếu. Hắn ngồi trên sàn bất động trên mặt đất. Hắn lau mếu trên mặt. Đột nhiên trông cậu ấy như nghĩ ra cái gì. Qua ánh sáng điện thoại của tôi nhìn thấy tay mình toàn là mếu. Lại nhìn người bên cạnh, chót là Cường ca. Tiểu Hổ sợ quá liền ngất đi. 10 mấy phút sau, ba chúng tôi ngồi ở góc thang máy, ngơ ngác nhìn nhau. Cậu bé nằm bên cạnh xác của người bà. Được tôi dỗ ngủ rồi. Để bảo vệ an toàn, khi Tiểu Hổ hôn mê, tôi đã trói tay cậu ta lại. Bây giờ mọi người trong thang máy đều có hiểm nghi. Chuyện này rất đơn giản. Có người nhân lúc rớt người, nhưng đó không phải là tôi. Tôi thề tôi chỉ dám rớt mèo rớt chó. Tiểu Hổ hồi phục lại tinh thần nói, không phải tôi, sợ chết tôi rồi. Tôi không có thủ án với họ. Không thể là tôi. Tiểu Châu cũng nhanh chóng giải thích, cũng không phải tôi vừa mới chuyển đến khu này. Hơn nữa khi Cường ca chết cách tôi rất xa. Tôi nhanh chóng nói, chúng ta cùng nhau đưa mắt nhìn về phía cậu bé đang ngủ say. Trên mặt cậu bé còn có những giọt nước mắt. Cây gậy kéo mút đã ăn xong bị ném sang một bên. Vì mọi người đều phủ nhận mình là hung thủ, cách tốt nhất chính là trói mọi người lại. 4 người đều ở một góc chờ cứu hộ. Tiểu Hổ đã bị tôi trói lại rồi. Tôi đã thương lượng với Tiểu Châu, trông chừng lẫn nhau. Trong khi tìm kiếm dây thừng khắp nơi, tôi mở cái cặp mà Cường ca mang theo.
không cẩn thận lật ra vài bức ảnh bên trong. Nhìn thấy ảnh, tim tôi đập thình thịch. Chỉ mất 1 giây, tôi sẽ điều chỉnh lại tâm trạng, giả vờ như không thấy gì. Tôi nhanh chóng đóng chiếc cặp lại. Trong túi của anh ấy không có gì dùng được. Tiểu Châu nghe tôi như vậy, liền xẻ váy của mình ra 2 mảnh không đều. Dùng cái này đi, tôi lặng lẽ đồng ý. Phấn trên mặt cô ấy đã trôi gần hết. Tóc cũng bị dính rất nhiều mếu, trông hơi giống nữ quỷ trong phim kinh dị. Mặt cô ấy trầm xuống. Tôi sẽ buộc cho cô trước vậy. Tôi lùi lại một bước, để tôi trói cô trước đi. Tôi là y tá, chúng tôi đã học cách buộc mà không chớp. Chút nữa, tôi có thể tự trói mình lại. Vậy sao? Giọng điệu của cô ấy rất tệ, ánh sáng trắng trên mặt. Bước lại dồn ép tôi. Các người làm gì vậy? Làm nhanh lên. Tiểu Hổ bên cạnh không kiên nhẫn được thúc giục, mà tôi lén ở phía sau ra hiệu cho Tiểu Hổ. Không biết cậu ấy có hiểu ý tôi không? Đại khái có thể đoán ra hung thủ là ai. Tiểu Châu là một người dẫn chương trình không lộ mặt. Tình cờ có cơ hội, Cường ca đã nhìn thấu thân phận của cô ấy. Trong cặp của Cường ca có hàng chục bức ảnh cô ấy livestream, tất cả đều vô tình lộ mặt. Cho nên Cường ca rất có thể đe dọa Tiểu Châu, nên đã đánh rắn động cỏ. Tôi từng bước lùi lại bên cạnh Tiểu Hổ, giả vờ bị vấp, lặng lẽ mở khóa cáp sạc trên tay Tiểu Hổ. Tiểu Châu cầm mảnh vải không ngừng đi về phía tôi. Tôi cười lạnh một tiếng, đừng giả vờ nữa, Tiểu Châu. Người đã rớt Cường ca là cô. Nghe tôi nói như vậy, Tiểu Chu sửng sốt. Tôi đổ hết ảnh trong cặp ra. Những bức ảnh rải rác khắp sàn nhà. Bởi vì Cường ca biết cô là người dẫn chương trình, vì vậy đe dọa cô. Bây giờ cô muốn rớt anh ấy, đúng không? Tiểu Châu cười lạnh. Tôi tự kiếm tiền nuôi chính mình, tại sao phải rớt một mạng của anh ấy? Tiểu Hổ nhân cơ hội trực tiếp đè Tiểu Châu xuống. Trong quá trình đấu tranh, Tiểu Châu đã đập đầu vào thang máy và ngất đi. Tiểu Hổ dùng cáp sạc trói cô ấy lại. Tìm cả nửa ngày, hóa ra là cô ấy. Hại tôi bị oan rồi. Tôi và Tiểu Hổ yên lặng chờ có người đến cứu chúng tôi. Thời gian trôi qua từng chút một. Chúng tôi bị kẹt trong thang máy đã được 6 tiếng rồi. Bên trong thang máy đã bắt đầu thiếu oxy. Mùi hôi thối cũng khiến người ta cảm thấy ngột ngạt. Tiểu Hổ lúc này môi trở nên trắng bệch, đổ mồ hôi lạnh toàn thân. Tôi không đợi được nữa rồi. Tôi muốn ra ngoài. Cậu ấy đứng dậy và mở cửa một lần nữa. Chúng ta chờ thêm chút nữa đi, sẽ sớm ra được thôi. Tôi không đợi được. Bây giờ tôi rất khó chịu. Nếu không ra ngoài, tôi sẽ chết ở đây. Nói xong cậu ta dùng hết sức lực kéo thang máy ra. Cánh cửa mở ra, cậu ta bước lên phía và nhìn ra ngoài. Tôi vui vẻ quay lại và nói, tôi thấy một lối ra ở bên dưới, cần cô kéo tôi. Tôi nhảy qua, cô yên tâm. Khi tôi ra ngoài, tôi nhất định sẽ tìm người đến cứu mọi người. Nhưng cô phải giữ bí mật về con mèo. Cười gật đầu đồng ý, nhưng tôi biết cậu ta sẽ không bao giờ quay lại nữa. Anh ơi, em cũng muốn ra ngoài. Cậu bé chạy về phía Tiểu Hổ. Em đừng qua đây, nguy hiểm. Em nghĩ người nguy hiểm là anh mới đúng. Giọng của Tiểu Hổ vang vọng trong thang máy.